Xin chào mọi người, hôm nay Phát sẽ làm một cái video hướng dẫn cho mọi người về một kỹ thuật vẽ. Thì như cái tiêu đề Phát đã ghi á, thì hôm nay mình sẽ vẽ con mắt ha. Thì trên YouTube có rất là nhiều video hướng dẫn về vẽ mắt, nhưng mà Phát cũng muốn chia sẻ một phần nào đó về kỹ thuật của Phát đến cho mọi người biết. Thì ai mà biết rồi thì thôi, ai chưa biết thì mình có thể tham khảo thêm. Thì trước khi vẽ thì mọi người cần chuẩn bị cho Phát một số thứ như sau. Bút thì mình cần có 2 cây thôi là đủ. Một là cây bút chì 2B, hai là cây 8B. Nếu mình có nhiều B hơn mình có thể chuẩn bị luôn cũng được ha, nhưng mà mình dùng 2 cây thôi là được rồi. Và một cây cọ để mình tán cho nó mịn. Mình không có cọ mình có thể dùng khăn giấy hoặc là bông tăm gì cũng được hết. Và một cái bút trắng nữa ha. Tẩy thì mình có thể dùng tẩy 4B, tẩy đen hoặc là tẩy đất sét càng tốt. Đó, mọi người chỉ cần chuẩn bị cho Phát như đây thôi là đủ. Bước đầu tiên mình sẽ phác thảo cái khung cho mắt trước bằng cách chấm 2 điểm khoảng cách của mắt. Thì cái khoảng cách này mình có thể tự cho để xác định cái độ lớn của con mắt của mình. Mình muốn vẽ lớn bao nhiêu thì mình sẽ chấm ra cái khoảng chiều ngang bấy nhiêu. Có được cái chiều ngang của mắt rồi, bây giờ mình sẽ xác định cái vị trí của khóe mắt và đuôi mắt, coi cái bên nào nó nằm thấp hơn bên nào ha. Thì do mắt nó hơi nghiêng cho nên cái phần đuôi mắt của mình nó sẽ thấp hơn cái phần khóe mắt nếu mình quan sát kỹ. Thì Phát sẽ đánh dấu cái vị trí khóe mắt nằm phía trên một tí. Có được cái vị trí của đầu mắt và đuôi mắt rồi, bây giờ mình sẽ nối lại để tạo ra đường cong của mắt. Thì cái đường cong của mắt này mình có thể vẽ theo kiểu là cảm nhận và tự canh tỷ lệ làm sao cho nó vừa cân đối là ok. Còn không mình có thể thực hiện bằng cách là đo luôn cái chiều cao của nó ha. Là từ cái đường cong mắt dưới lên trên đường cong mắt trên, coi nó cao bao nhiêu và so sánh coi cái chiều cao với chiều ngang của mắt của mình là bao nhiêu phần. Thì như mình quan sát thấy thì mình có thể so sánh được về cái chiều cao của mắt, nó có thể bằng 1/3 chiều ngang. Thì nhờ vào cái tỷ lệ này mình có thể nhớ lại luôn ha, là con mắt thường thường là cái chiều cao nó bằng xấp xỉ 1/3 chiều ngang. Có được chiều ngang và chiều cao của mắt rồi, bây giờ mình chỉ việc nối và tạo ra cái đường cong của mắt thôi. Và khi mình đi những cái đường cong như thế này mình phải quan sát cho thật kỹ ha, tại vì cái độ uốn lượn của mắt rất là ít cho nên rất là dễ bị sai ở những cái vị trí như phần khóe mắt của mình. Tiếp theo mình sẽ tìm vị trí của con ngươi. Thì ở cái vị trí này mình có thể đo tỷ lệ 1:1 luôn, là từ khóe mắt ra cạnh của con ngươi ha, hoặc là mình có thể tự cho con ngươi luôn. Tự cho làm sao mà nhắm cho nó cảm giác nó cân đối là được, chứ không nhất thiết là phải chính xác 100% đâu. Còn nếu mình muốn chính xác kỹ quá mình có thể đo từ cái đuôi mắt ra cái cạnh của con ngươi và từ đầu mắt ra cạnh con ngươi luôn cũng được. Và một điểm lưu ý là khi mình vẽ con ngươi thì mình phải canh làm sao cho nó ra hình tròn. Ở những cái góc bị khuất thì mình có thể phác thảo mờ mờ ra luôn để canh làm sao cho nó ra cái hình tròn tuyệt đối thì nó mới chính xác được. Tại vì đa số mọi người khi mà vẽ con ngươi là mọi người không có canh, cứ vẽ đại góc khuất thôi, nhưng mà nếu mà bù lên cái phần bị khuất á, là nó sẽ ra một cái hình bầu dục, đúng không? Thì cho nên mình phải canh làm sao cho cái phần thiếu của mình và cái phần đủ của mình là nó ra được hình tròn tuyệt đối. Có con ngươi rồi mình sẽ phác thảo tiếp cái phần chấm đen phía trong. Thì cái chấm này mình sẽ gọi nó là đồng tử ha. Và có một điều đặc biệt mọi người có thể chưa biết là khi mà mình vẽ mẫu nào mà mắt ở trời sáng á, tức là không gian nó sáng á, thì cái đồng tử nó sẽ nhỏ, cái chấm đen sẽ nhỏ. Còn nếu mà vẽ cái mẫu mà tối á, ở trời tối hay gì đó là cái đồng tử này sẽ to ra. Còn nếu mà mẫu đeo len á thì không biết ha. Xong cái trong mắt rồi mình sẽ phác thảo tiếp những cái chi tiết còn lại ha, như mí mắt và cái khối của lông mi, cái độ dày của lông mi mình phác thảo luôn, và những chỗ nào sáng tối mình phác thảo nó hết. Và những chi tiết như nếp da này kia, nếu mà chỗ nào có nét đậm mình cứ phác thảo luôn. Mình phác thảo càng chi tiết thì khi mình lên bóng nó càng dễ đối với mình. Nếu mình chưa chuyên nghiệp thì mình nên phác thảo hết tất cả mọi thứ. Những chỗ nào có đường nét, những chỗ nào có khối, có mảng mình sẽ dựng hình ra hết ha.
Đối với những chi tiết này mình có thể tự ước lượng về cái tỷ lệ của nó ha, mình có thể so sánh về cái khoảng cách của nó, cái độ dày của nó xem nó dày bao nhiêu. Mình có thể lấy cái chồng mắt hoặc cái đồng tử của mình ra để mình so sánh, thì mình có thể thấy được cái độ dày của đường cong mắt so với mí mắt nó bằng cái đồng tử chẳng hạn như vậy ha. Hoặc là mình có thể nhắm bằng mắt luôn, tự cho làm sao cho nó gần như cân đối là được, chứ đừng có để mà nó chênh lệch nhiều quá, đừng để nhỏ quá, cũng đừng có để to quá. Mình nên tập cảm nhận để mình vẽ làm sao cho nó quen con mắt của mình. Có được không? Rồi bây giờ mình sẽ lên sáng tối cho mẫu ha. Thì để lên đánh bóng được dễ dàng thì chúng ta sẽ có một cái bảng chuyển sắc từ số 1 đến số 7. Thì mọi người có thể dựa vào đây để biết được cái vùng nào mình cần đánh số mấy, vùng nào mình cần đánh độ đậm độ nhạt như thế nào ha. Thì đầu tiên Phát sẽ dùng chì 8B để tô cái vùng đậm nhất cho cái phần đồng tử của mình. Đó. Khi đánh chì chúng ta nhớ là đánh nhẹ tay thôi ha, chứ không có đè mạnh với chì. Tại vì khi đè mạnh với chì sẽ làm cho giấy bị lún và rất là khó tán màu và khó xóa. Mình sẽ tô đen hết cái đồng tử ha, và sau đó mình sẽ tán ra cái phần viền của cái đồng tử cho nó mềm ra phía ngoài. Tiếp theo mình sẽ tô tới cái đường viền phía ngoài của con ngươi. Thì cái đường viền này mình sẽ dùng sắc độ cỡ tông 6.5 ha, là giữa của hàng 6 và hàng 7. Nó không có đen ha, nó không có đen đậm như cái đồng tử. Cho nên khi mình vẽ mình phải quan sát cái sắc độ của nó cho nó chính xác, tại vì không phải cái chỗ nào tối nó đều là đen. Cạnh tối như đây là phần bóng đổ thì mình cũng nhấn luôn ha, bóng độ của phần mí mắt đổ xuống. Phía trong là chi tiết của mắt ha, thì mình sẽ dùng sắc độ cỡ tông số 5 hoặc là số 6 và mình đi theo cái kiểu là hình số 8. Đó. Bạn thì tỉa nét thẳng ha, cũng có bạn tô màu, nhưng mà cách nào cũng được hết. Thì cách của Phát là Phát sẽ đi theo kiểu số 8 để cho nó ra chi tiết của cái vân mắt luôn. Mình cứ đánh chồng nhiều lớp đến khi nào mà nó gần giống với sắc độ của mẫu là được. Có được cái lớp chi tiết rồi, bây giờ mình sẽ nhấn những cái chỗ tối, những chi tiết tối đậm hơn, từ phía đồng tử chuyển ra ngoài, từ phía đường cong của mắt chuyển vào trong. Những cái chi tiết nó đậm hơn thì mình sẽ nhấn mạnh tay một tí ha. Do phần mí mắt đổ bóng xuống cho nên cái phần con ngươi ở phía trên lúc nào cũng sẽ tối ha, chuyển dần xuống. Mình sẽ cho ngay đây nó tối nhiều hơn. Ở vị trí cái điểm sáng của mắt thì mình có thể chừa cái khoảng trắng ha. Thì cái khoảng trắng này bây giờ Phát sẽ đi luôn cái phần lông mi phản chiếu vô trong đó ha. Cái nét lông mi ở phía trên cong như thế nào thì hình ảnh phản chiếu nó sẽ ngược lại như vậy. Nhưng mà cái mẫu này nó đơn giản rồi ha, nó nhỏ, nó ngắn, cho nên mình cứ quẹt đại vô. Xong con ngươi rồi, bây giờ chúng ta sẽ đánh cái phần sáng tối cho cái chồng trán mắt. Thì trước khi đánh thì mình sẽ quan sát xem coi cái hướng chuyển sáng của cái chồng mắt của mình như thế nào. Thì do mắt là hình khối cầu ha, cho nên cái phần nào nhô cao nhất của mắt nó sẽ sáng và nó chuyển dần vào những cái cạnh tối, những cái góc tối phía trong. Dựa vào đó mình sẽ đánh sắc độ chuyển dần từ tối ra sáng. Thì ở cái chồng trắng mắt này mình sẽ lựa chọn cái tông ở vị trí số 3. Tại vì chồng trắng mắt nó cũng xám xám một tí ha, chứ nó không có trắng. Có rất là nhiều bạn thường để trắng tinh luôn là không được ha. Trắng nhất của con mắt của mình là những cái đốm sáng của chồng mắt và những cái đốm sáng ở phía ngoài da của nó. Phát sử dụng cái 8B tại vì nó có thể điều chỉnh sắc độ luôn, tức là mình muốn đậm thì mình cứ nhấn mạnh tay, còn muốn nhạt thì mình cứ nhẹ tay ra. Còn nếu mà ai chưa quen mình có thể thay đổi cây nhiều B khác nhau ha. Nhưng mà nếu mà dùng nhiều B quá thì những tính chất của cây giấy chì nó không có giống nhau, nhiều khi có những cây nó không có kết hợp được với nhau nó sẽ làm cho cái bài vẽ mình nó bị lệch tông. Khi mọi người đánh cái đường viền của con ngươi này nè, mọi người nhớ tán cho nó chuyển dần ra cái chồng trắng để tạo được cái độ liên kết giữa con ngươi và cái chồng trắng mắt mình, thì nhìn nó sẽ mềm mại hơn ha. Còn trường hợp nếu mọi người muốn những cái nét đánh chì của mình nó mềm hơn, nó mềm mại hơn thì mình có thể dùng cọ, hoặc là mình dùng khăn giấy, hoặc là dùng bông tăm hay một cái gì đó để mình xoa, mình chà nó ra thì nhìn nó sẽ mịn hơn. Tô sáng tối xong cho chồng mắt rồi mình sẽ vẽ luôn những cái đường mạch máu ở phía trong. Thì những cái đường này mình cứ đi đại ra thôi, và cái nét mình nó phải mờ đó thôi nha, đừng có để nét đậm quá. Chồng trắng bên kia vẽ như thế nào thì bên đây chúng ta cũng sẽ vẽ như vậy, có điều nó ngược lại thôi ha, và có thêm cái phần khóe mắt phía trong nữa.
Thì khóa mắt ở trong thì nó sẽ chia ra hai ngấn là ngấn nhỏ và ngấn lớn. Thì mình cứ dựa vào cái độ chuyển màu sắc độ của nó để mình đánh như bên trái luôn. Chỗ sáng nhất của tròng trắng mắt của mình là tông số mấy thì mình sẽ đánh tông đó trước, đánh hết tông đó trước, sau đó mình sẽ nhấn nhá những cái chỗ đậm chuyển dần ra sáng sau. Ví dụ như tròng trắng này là nằm ở tông số 2 đúng không? Thì mình sẽ phủ hết một cái lớp số 2 luôn, lớp tròng trắng số 2 luôn, và sau đó những cái chỗ tối hơn thì mình sẽ dùng số 2, số 3 hoặc là số 4 để mình nhấn chuyển dần ra. Tại vì cái điểm sáng nhất của mắt không phải là tròng trắng ha, mà là những cái điểm phản chiếu và những cái đốm sáng ở phía da của nó. Xong rồi thì mình sẽ qua tới cái phần lông mi và mí mắt của nó. Thì trước khi tỉa được lông mi mình phải đi cái phần mí mắt và cái phần da phía dưới trước. Tại vì lông mi nằm chồng lên trên mà đúng không? Nên mình phải tả hết cái phần da phía dưới ha, và cái phần mí mắt thì mình mới vẽ chồng lông mi lên được. Như vậy nó mới tự nhiên. Vị trí của cái khối lông mi này nó nằm ở khoảng tông số 6 hoặc là 6.5. Thì mình sẽ tô hết cái này luôn, tô đều hết cái này luôn cho nó tối. Trong quá trình tô thì Phát sẽ nhấn luôn những cái đường nếp da của nó ha, và cái đường mí mắt ở phía trên mình nhấn cho nó đậm lên luôn. Khi mà mình nhấn những cái nét này á, thì mình nhớ là nhấn xong rồi cho nó tối, xong mình tán cho nó chuyển dần ra, chứ đừng có để cho nó cứng ha. Mình phải tán cho nó mềm nét ra thì nhìn nó mới có cái độ cong. Ở cái phần da của mí mắt thì mình sẽ tô luôn cỡ tông số 3, mình sẽ tô luôn ha. Và nhớ là mình sẽ xác định cái vị trí sáng tối của nó ha. Sáng ngay giữa thì mình chừa ra, mình chỉ cần đánh tối chuyển lên phía trên thôi. Tối từ bên trái chuyển lên phía trên và bên phải chuyển lên. Mình nhớ là cứ đánh nhẹ tay và đánh đều tay ha, cho cái nét nó ra chậm chậm nhưng mà nó chắc. Đừng có vẽ nhanh quá thì nó sẽ xấu. Nếu mà ai mà chưa quen hoặc là chưa vẽ bao giờ mình cứ vẽ cẩn thận một tí là nó sẽ ra thôi. Vùng da phía ngoài của hốc mắt thì mình dùng tông số 2 ha, hoặc là 2.5 cũng được. Đó. Mình sẽ đánh nhẹ và đều hết luôn. Đối với những cái vùng nhạt như vậy á, thì đánh 8B cũng là một cái vấn đề rất là khó ha. Cho nên nếu mà ai không quen thì mình có thể dùng cây 2B mình đánh cũng được. Những cái vùng nhạt thì có thể dùng 2B hoặc là HB thì đó mình đánh luôn cũng được ha. Tương tự cái phần bọng mắt ở phía dưới, những chỗ nào sáng tối và có độ chuyển màu mình cũng sẽ đánh luôn. Thì ở phía dưới bọng mắt dưới thì cái độ tối nó tối hơn ở phía trên ha. Nó cỡ tông số 4 hoặc số 5. Bên trái bên phải chuyển vào trong. Và cái đường khối của mí mắt dưới thì nó rơi vào khoảng tông số 3. Ngay chỗ lông mi mọc á là cái phần khối của mí mắt, cỡ tông số 3. Mình cứ chồng từng lớp lên cho nó đậm dần lên, chứ đừng có đánh đậm liền ha. Cứ đậm từng lớp lên cho nó chắc ăn. Mọi người thấy Phát đánh rất là dễ đúng không? Nhưng mà ra cái này nó cũng không có khó. Tại vì mình chỉ cần tập đánh chì nhiều là mình quen thôi. Đánh làm sao cho nó có độ chuyển sắc độ là được. Từ tối chuyển dần ra sáng cho nó mềm mại là ra thôi. Còn thường mọi người mà mới học vẽ thường hay vẽ rất là nhanh, kiểu là đánh nét cho nó đánh đại cho có thôi chứ không có kỹ đúng không? Nhưng mà ra nếu mình chỉ cần kỹ một tí là cái nét đánh mình sẽ rất là đẹp. Tô xong cái phần da của mắt rồi, bây giờ mình sẽ đi tiếp phần chi tiết của mắt, tức là cái nếp da của nó. Thì những cái phần nếp da thì cũng khá đơn giản thôi, mình chỉ cần quan sát cái đường nét, cái chiều của nó đi như thế nào thì mình cứ đi chì theo kiểu như vậy mà mờ thôi ha. Mình cứ quẹt đại da mấy con lăng quăng ra là nó ra. Tại vì những cái nét này kiểu là mô phỏng chi tiết thôi, tức là nhìn vô người ta cảm giác, người ta tự tưởng tượng ra nếp da thôi, chứ làm sao mình biết được cái đường nét chính xác của nó là như thế nào đúng không? Với lại nếu mà biết được cũng không thể nào vẽ chính xác được, cho nên mình chỉ là những cái đường nét mô phỏng thôi, mình cứ quẹt đại ra thôi. Quan trọng nhất là những cái vùng sáng tối của nó phải ra được đúng thì nhìn nó mới có chiều sâu được. Còn đối với những cái vị trí mà có nếp da, những chi tiết nhỏ mà sáng á, thì mình có thể dùng tẩy ha, mình cắt ra cạnh cho nó nhỏ để mình bôi ra, mình chấm ra. Hoặc là mình có thể dùng tẩy đất sét giống như Phát nè. Mình có thể nắn ra những cái hình mình muốn, nắn ra những cái hình nhỏ, cái đầu nhỏ đúng không? Để mình chấm ra cho cái nét mình nó như ý. Tương tự những cái nếp da, những cái vân da phía dưới Phát cũng đi luôn ha. Giống như trên luôn, không khác gì hết.
Sau khi cái lớp da mình cảm thấy ok rồi thì mình sẽ đi vào bước cuối cùng ha, là tỉa lông mi cho mắt. Thì cái bước này khá là khó, tại vì rất là nhiều bạn tỉa không quen cho nên cái nét rất là dày. Để tỉa được cái lông mi như ý thì mình sẽ chuẩn bị một cái dí chì thật nhọn ha, và quan sát kỹ cái đường cong của lông mi đi hướng nào, và mình trong quá trình mình vừa tỉa mình vừa xoay cái bài vẽ của mình làm sao cho cái hướng nó thuận tay nhất để mình tạo ra cái đường cong theo cái hướng tay của mình. Mà không thuận tay mà ngược hướng thì rất là khó để tạo ra một cái đường cong tự nhiên, thì thường thường nó sẽ bị gập ghềnh hoặc nó không có cong như ý muốn ha. Và một cái lưu ý của lông mi là thường thường các sợi lông mi nó sẽ chụm lại với nhau tạo thành một cái sợi lớn, cho nên khi mình vẽ mình nhớ để ý ha, chứ không phải là nhiều cái sợi lẻ. Rất là nhiều bạn tỉa toàn là nó thưa ra giống như cỏ vậy đó, mọc thưa quá. Thì mình nhớ là những cái sợi lông mi 2-3 cọng nó sẽ chụm lại, mọc chụm lại với nhau. Cái độ cong của sợi lông mi sẽ phụ thuộc vào cái góc độ của mắt, tức là nếu mà mắt chính diện thì những cái sợi nằm ở giữa nó sẽ thẳng. Nó thẳng là do góc độ mình nhìn thẳng ha, cho nên nó sẽ cảm giác nó thẳng. Còn bên trái thì nó sẽ cong qua bên trái, bên phải thì nó sẽ cong qua bên phải. Nó thay đổi theo góc độ của mắt. Cái lông mi ở phía dưới mình cũng sẽ tỉa giống như lông mi trên luôn, nhưng mà có điều nó ngắn hơn một tí, và cái độ đậm nó sẽ nhạt hơn một tí ha. Sau khi tỉa xong lông mi rồi mình có thể dùng chì để mình đánh thêm một cái lớp tối nữa để tạo cho cái bóng của lông mi, làm cho cái nét lông mi của mình nó mềm ra. Như vậy là xong ha. Thì bây giờ mình chỉ cần dùng bút mực trắng để mình điểm thêm những cái điểm sáng để làm cho cái bài vẽ mình nó nổi bật lên hơn. Với cái điểm sáng này mình có thể dùng bút mực trắng hoặc là bút xóa hoặc là phấn tiên hoặc là màu acrylic cũng được, cách nào cũng được hết. Nhưng mà thông thường nếu mà dùng màu acrylic màu trắng thì nó sẽ trắng nhất, ok nhất. Ở đây Phát không có nên Phát dùng bút mực trắng ha, tại vì bút mực trắng này là rất là nhiều bạn sử dụng. Hoàn thiện xong hết rồi mình sẽ kiểm tra lại cái bài vẽ của mình ha, xem những chỗ nào cần nhấn nhá thì mình có thể nhấn nhá thêm, và mình sẽ ký tên lại. Nếu xấu quá mình khỏi ký ha, còn đẹp mình ký. Như vậy là xong ha. Phát xin dừng video tại đây. Nếu mọi người thích video thì nhớ like và đăng ký kênh để ủng hộ Phát nha. Chúc mọi người thực hiện thành công.